sơ, tiếng vọng từ chiều không gian khác. Hồ sơ vụ án, píp píp píp. Ngày lập hồ sơ, 24 tháng 6 năm 1981. Địa điểm, Birmingham, Oregon, Mỹ. Đối tượng, Jamie Smith. Thực thể, píp píp, píp píp. Ở thị trấn của chúng tôi có một truyền thuyết, một trong những câu chuyện dân gian địa phương nhỏ, người đàn ông sấm sét. Đó là cách mà ghi chú của anh trai tôi bắt đầu. Sau đó là những diễn biến về việc anh ấy bị con quái vật này theo dõi và cuối cùng là bị nó giết chết. Vấn đề là thị trấn của chúng tôi không có bất kỳ truyền thuyết nào như vậy. Không có người sét, người sủng gì hết, và một điều nữa là anh trai tôi vẫn chưa chết. Tuy nhiên, đúng là vẫn có một số phần trong câu chuyện của anh ấy lại khớp với cuộc sống thực của mình. Đúng là anh ấy vừa mới chuyển đến một ngôi nhà mới ở rìa thị trấn, và mô tả của anh ấy về ngôi nhà là chính xác. Sau khi viết những ghi chú này, Randy đã hôn mê và được đưa đến một bệnh viện ở phía bên kia thị trấn. Trong vài tuần đầu, tôi chỉ chấp nhận nó như mọi người khác, nhưng sau đó tôi cũng đã bắt đầu nhìn thấy những thứ kỳ lạ. Những hình ảnh sống động chớp nhoáng, và sau đó tôi quyết định chuyển sang xem xét toàn bộ sự việc đang diễn ra. Trong những ảo ảnh này, tôi thấy cuộc sống như thể Randy đã thực sự chết. Tôi đã trải qua mất mát, tôi đau buồn, tôi học cách sống mà không có anh ấy. Trên thực tế, nó giống một cách kỳ lạ với cảm giác của tôi khi cảm nhận về anh ấy hiện tại. Khi anh ấy hôn mê, tôi đã đau buồn và cảm thấy mất mát. Đó là lúc tôi quyết định rằng tôi cần phải điều tra sâu hơn về toàn bộ sự việc này và xem điều gì đang xảy ra ở cái bệnh viện đó. Chúng tôi đã có sẵn một bệnh viện chính ở trung tâm thị trấn, và có vẻ như nó dư sức để phục vụ cho cả thành phố luôn, chứ đừng nói là thị trấn. Cộng với việc chúng tôi có một số bác sĩ tư nhân phục vụ cho những người lớn tuổi trong thị trấn. Vậy tại sao lại xây thêm một bệnh viện nữa và đặt nó ở một nơi hơi khuất như vậy? Đối với tôi, điều đó có vẻ đáng ngờ. Hồ sơ địa phương không có nhiều thông tin để xem xét. Bên ngoài, đó chỉ là bệnh viện đa khoa United Birmingham, một cái tên kỳ lạ. Đối với tôi, nó nghe như kiểu một nhà thờ vậy, bạn biết đấy, trừ cái phần bệnh viện đa khoa. Vì vậy, tôi đã phải hỏi xung quanh, hóa ra bệnh viện thực sự là một câu chuyện dân gian với trẻ em và thanh thiếu niên bây giờ. Rõ ràng là mọi người trong thị trấn đã hôn mê và sau đó họ được đưa đến bệnh viện này. Và về cơ bản là họ không bao giờ được nhìn thấy nữa. Có những biến thể của nó và những thứ tương tự, nhưng tất cả đều giống nhau. Những người trong độ tuổi từ 20 đến 30 hầu như không biết gì về nơi này giống như tôi. Bất kỳ ai lớn tuổi hơn sẽ không muốn nói chuyện với tôi về nó, hoặc sẽ cực kỳ thù địch với tôi. Đỉnh điểm, có một số cảnh sát đã đến nhà tôi và yêu cầu tôi ngừng khuấy động cộng đồng. Sau đó, họ rời đi kèm với một cảnh cáo vì sự mất mát gần đây của tôi. Tôi đã thử mọi cách khác, nên giờ tôi có hai sự lựa chọn. Hoặc là tôi có thể từ bỏ và kết thúc mọi chuyện ở đây, hoặc tôi có thể cố gắng lẻn vào United Birmingham. Thành thật mà nói, ban đầu tôi nghĩ mình sẽ dừng lại ở đó, nhưng những ảo giác của tôi ngày càng tệ hơn. Lúc ấy tôi hành động cực kỳ hoang tưởng và nhốt mình trong nhà trong một thời gian dài. Tôi nghĩ là nhiều ngày hoặc có thể là nhiều tuần liên tục trước khi tôi quyết định ra ngoài lần nữa, và tôi bắt đầu thấy người đàn ông sấm sét ám ảnh mình. Tôi nhìn ra ngoài cửa sổ và thấy đôi mắt sáng rực của hắn đang nhìn lại. Thật sự kinh khủng. Tôi có cảm giác rằng nếu hắn ta bắt gặp tôi trong những ảo giác của mình, tôi có thể cũng sẽ hôn mê, nên không làm gì cả không bao giờ là một lựa chọn tốt. Tôi mất vài ngày để xem xét kỹ lưỡng nơi đó. Nơi này không có những bức tường lớn hay hàng tấn an ninh hay bất cứ thứ gì. Tôi nhận thấy một nhân viên bảo vệ luôn túc trực tại cơ sở, và các bác sĩ ra vào cả ngày với một vài người ở lại qua đêm. Từ những căn phòng vẫn bật đèn vào buổi đêm, tôi suy ra rằng họ phải ở trong một khu vực của bệnh viện suốt đêm với người bảo vệ đi tuần tra tổng sau mỗi vài giờ. Kế hoạch của tôi là sẽ lẻn vào trong vào ban đêm, cửa sổ không được đóng chặt lắm và một số bác sĩ có lẽ đã để mặc chúng nứt do nhiệt độ cao. Vì thế, tôi chỉ cần bật nó ra và lẻn vào tòa nhà, vào nơi mà không có bác sĩ túc trực.
Sau đó, tôi chỉ cần tìm kiếm xung quanh, xem tôi có thể tìm thấy bất kỳ thứ gì không. Tôi vào trong mà không gặp bất cứ vấn đề gì và tôi thấy mình đang ở trong một văn phòng. Tôi đã tìm kiếm một chút, nhưng hầu hết các tài liệu mà tôi tìm thấy chỉ là những báo cáo về ngân sách. Tôi nhận thấy họ đang nhận một khoản tiền mặt lớn từ một tổ chức nào đó, có thể là một chi nhánh chính phủ hoặc thứ gì đó khác. Tôi rời khỏi căn phòng đó và bước ra một hành lang rộng lớn. Không có tên phòng nào thực sự thu hút được sự chú ý của tôi, cho đến khi tôi đi qua một hành lang có ghi những bệnh nhân PT. Tôi nghĩ rằng Randy có thể ở trong đấy và tôi muốn gặp anh ấy. Thêm vào đó, tôi cũng tò mò muốn biết họ đang làm gì với những bệnh nhân mà họ giữ lại đây. Khi bước vào, căn phòng lớn đến kinh ngạc, xếp đầy giường và máy móc. Mỗi bệnh nhân dường như đều có một thứ giống như mặt nạ phòng độc trên đầu, với ống dẫn vào miệng và dây dẫn vào sau gáy. Cuối cùng tôi cũng tìm thấy Randy. Tôi đã suy sụp trong 1 hoặc 2 phút khi chỉ nhìn thấy anh ấy như vậy. Chúng tôi thực sự là những người anh em thân thiết và thật đau lòng khi thấy anh trai tôi trông giống máy móc hơn là con người. Tôi thậm chí còn không thể nhìn thấy khuôn mặt của anh ấy. Có một bảng kẹp giấy gắn trên giường của Randy nên tôi đã nhặt nó lên và đọc qua. Có rất nhiều thông tin mà tôi thậm chí còn không hiểu, như liều lượng y tế và các thuật ngữ y khoa khác. Vài trang trước, tôi bắt đầu tìm thấy những thứ thực sự liên quan đến ghi chú và trải nghiệm của Randy với người đàn ông sấm sét. Tôi nghĩ đây là thời điểm thích hợp để đề cập rằng tôi chưa bao giờ thực sự nói với bất kỳ ai là tôi đã đọc những ghi chú của Randy. Tôi là người đã đến nhà anh ấy chỉ để tìm thấy anh trong tình trạng hôn mê. Và tôi cũng đã để ý thấy những ghi chú trong một căn phòng khác sau khi tôi gọi 911 và tôi đã đọc chúng. Rồi tôi đã đặt chúng xuống và không bao giờ nhắc đến chúng nữa. Vào thời điểm đó, tôi quá đau buồn đến nỗi không thể nghĩ đến chúng. Từ những gì tôi đang ghép lại với nhau, tôi nghĩ rằng tôi sẽ gặp nhiều rắc rối hơn nếu những người này biết rằng tôi đã đọc những ghi chú vào thời điểm đó. Bảng kẹp hồ sơ liên tục nhắc đến thứ gì đó được gọi là điểm hội tụ và chảy máu không gian. Theo cách mà tờ giấy liên tục sử dụng các thuật ngữ, tôi cho rằng bác sĩ đã nghĩ là có thứ gì đó ngoài không gian hoặc thứ gì tương tự là nguyên nhân gây ra tình trạng hôn mê của Randy. Chảy máu không gian có thể là những ảo ảnh mà tôi đang thấy. Vậy có thể nào là các sự kiện với người đàn ông sấm sét đang diễn ra ở một không gian khác không? Và điểm hội tụ có thể là khoảnh khắc mà một người rơi vào tình trạng hôn mê, khi đó người đàn ông sấm sét sẽ giết người ấy. Tôi không biết liệu điều đó có đúng không, nhưng đó là những gì tôi nhận được từ các báo cáo. Tôi quét mắt quanh phòng, nhìn những bệnh nhân khác và nhận thấy rằng có một số người mà tôi nhận ra. Họ là những người mà tôi chắc chắn đã đi học đại học và định cư ở nơi khác. Gia đình họ thì không bao giờ để lộ rằng có bất cứ điều gì đã từng xảy ra với họ. Ngay lúc đó, tôi nghe thấy tiếng bước chân đang tiến về phía mình và tôi chui xuống gầm một trong những chiếc giường. Vài phút trôi qua và không có ai thực sự vào phòng, nhưng điều đó đủ để khiến tôi sợ hãi. Cuối cùng tôi lẻn ra ngoài theo cách mà tôi đã vào và về nhà để có một đêm gần như mất ngủ. Ngày hôm sau, tôi đến thăm gia đình của một trong những cô gái tôi đã thấy trong phòng bệnh. Cô ấy lớn hơn tôi khoảng 1 tuổi và lần cuối tôi biết cô ấy vẫn đang đi học đại học để trở thành một bác sĩ. Bố cô ra mở cửa và tôi ngay lập tức hỏi về con gái của ông. Ngay lập tức ông ấy thay đổi tâm trạng và bảo tôi hãy đi đi. Khi ông chuẩn bị đóng cửa lại, tôi nói với ông ấy rằng tôi đã nhìn thấy cô con gái ông trong cái bệnh viện vào tối qua và tôi hỏi ông ấy tại sao mọi người lại nghĩ rằng cô ấy vẫn đang đi học đại học. Ông ấy mở cửa trở lại và tâm trạng của ông ta lại thay đổi. Ông trông vừa sợ hãi, vừa thất vọng và bắt tôi hứa sẽ không bao giờ nhắc lại những gì mà ông sắp nói. Con gái ông ấy đúng là đã đi học một thời gian như tôi nghĩ, nhưng trong khi cô ấy đi vắng, vào một thời điểm nào đó, cô ấy đã hôn mê. Bác sĩ tại United Birmingham đã đề nghị trả cho người đàn ông và gia đình ông ta một khoản tiền lớn nếu họ để cô ấy ở lại bệnh viện của họ và hành động như thể cô ấy vẫn đang đi học đại học.
Ông ấy nói rằng ông nghi ngờ gia đình ông không phải là gia đình đầu tiên nhận được một thỏa thuận như thế, và tôi cũng đừng nên hỏi quá nhiều câu hỏi trong trường hợp nó trở nên nguy hiểm cho gia đình ông ấy hoặc cho chính tôi. Tôi nói lời tạm biệt với ông, và trong vài ngày tiếp theo tôi chỉ đờ đẫn, trống rỗng, cố gắng để nắm bắt được tình hình hiện tại. Sau đó tôi lại có một ảo ảnh khác. Trong ảo ảnh này, người đàn ông sấm sét đã đi vào nhà tôi và thực sự đã tấn công tôi. Tôi cố gắng chạy trốn, nhưng cuối cùng nó đã chạm vào tôi và truyền những luồng điện chạy dọc qua cơ thể của tôi. Tôi cảm thấy mình mất ý thức khi cơn đau chạy khắp cơ thể, và sau đó tôi tỉnh dậy. Tôi tỉnh dậy với một chiếc mặt nạ quấn quanh mặt, cung cấp cho tôi những chất lỏng có vị kinh khủng và oxy. Tôi đang ở trong cái bệnh viện đó. Tôi hoảng sợ và cố gắng kéo mặt nạ ra. Nó mắc vào những sợi dây hiện đang cắm sâu vào sau gáy tôi và khiến tôi trở nên đau đớn hơn. Tôi ngừng hoảng loạn và từ từ kéo thẳng những sợi dây ra. Nó đau, nhưng tôi khá chắc chắn rằng nó không gây ra bất kỳ tổn thương vĩnh viễn nào cho tôi. Sau khi chúng được lấy ra, tôi từ từ tháo chiếc mặt nạ và lấy các ống ra khỏi miệng. Chúng thực sự đã đưa những thứ gì đó xuống cổ họng tôi khá nhiều, và tôi bắt đầu nôn khan khi tháo chúng ra. Với đôi mắt vẫn chưa thoát khỏi sự cản trở của chiếc mặt nạ, tôi nhận ra mình lại đang ở trong phòng bệnh nhân, trên giường cạnh giường anh trai mình. Tôi thực sự may mắn, trời đã tối và không có ai xung quanh để nhìn thấy tôi hoảng loạn, hay ít nhất là tôi đã nghĩ vậy. Hóa ra chiếc máy mà tôi được gắn vào đang bị gì đó và nó đang phát ra tiếng báo động. Tôi đợi sau cánh cửa cho đến khi một vài bác sĩ đến gần và tông cửa ra rất mạnh. Tôi khá chắc tôi đã làm vỡ mũi của tên bác sĩ gần mình hơn, và tên bác sĩ thứ hai thì quá tập trung vào đồng nghiệp của mình để đuổi theo tôi. Tôi đã cố gắng quay lại chỗ mà tôi đã lẻn vào trước đó và sử dụng chính cái cửa sổ ấy để trốn thoát. Chứng hoang tưởng lại ập đến, nên thay vì đi bộ trở lại nhà, tôi từ từ lẻn qua thị trấn đến nhà bố mẹ. Họ ngạc nhiên và cả sợ hãi khi nhìn thấy tôi. Có vẻ như chính tôi cũng đã hôn mê vào khoảng 2 tuần trước. Tôi đã bị sốc và buồn bã khi biết mình đã bất tỉnh trong 2 tuần, và thậm chí còn sốc hơn khi tỉnh lại. Tôi nhớ người đàn ông sấm sét đã chạm vào tôi trong cảnh tượng cuối cùng đó. Bố mẹ tôi nói với tôi rằng họ đã bị hối lộ để giữ im lặng về việc tôi đã hôn mê, và rằng họ đã nhận được tiền từ United Birmingham. Tôi bảo họ ngồi xuống và kể cho họ nghe mọi thứ tôi biết vào thời điểm đó, cũng là hầu hết mọi thứ mà tôi đang kể cho bạn nghe bây giờ. Bố tôi ngồi đó suy nghĩ một lúc rồi bảo tôi có thể trốn ở đây trong vài ngày tới. Ông có một vài người bạn mà ông có thể gọi điện và nghĩ rằng họ có thể giúp được. Những người bạn đó đã chỉ cho ông đến một nhóm chính phủ chuyên về những thứ như thế này, và thế là giờ tôi đang ở đây. Thông tin duy nhất khác mà tôi có thể cung cấp cho bạn là những hình ảnh tôi nhìn thấy lại bắt đầu xuất hiện. Tôi nghĩ rằng người đàn ông sấm sét không giết tôi, nhưng sự tiếp xúc với hắn ta đã khiến tôi bất tỉnh, dẫn đến tình trạng hôn mê ngắn hạn của tôi. Nhưng hắn ta đang đến gần tôi. Tôi nghĩ tôi chỉ có thêm 1 hoặc 2 lần ảo giác nữa trước khi hắn ta bắt được tôi, và sau đó tôi có thể sẽ lại hôn mê. Vậy, bạn có thể giúp tôi được không? Biên bản báo cáo đã... Bíp bíp bíp. Ghi chú của Ti. Tôi không định liên lạc với cậu sớm thế này, nhưng do việc đã rồi. Cậu có lẽ sẽ không bị tấn công nữa, tôi sẽ đảm bảo điều đó. Cậu chỉ cần tập trung vào việc phát tán những tệp hồ sơ này ra ngoài thôi. Tôi sẽ sớm liên lạc lại với cậu. Vậy là rõ ràng đã khá lâu rồi nhỉ? Khoảng 1 tháng hay sao ấy? Tôi nghĩ đã 3 tuần kể từ lần cuối cùng tôi phản hồi bất kỳ điều gì ở đây. Thôi, hãy nói lại chuyện này nhé. Tôi đã đề cập vài lần rằng tôi sẽ làm việc cả phần của mình lẫn đồng nghiệp trong 1 tuần, nhưng rồi lại thành 2 tuần. Ban đầu việc đó khiến tôi không thể vào No Sleep, nhưng rồi chuyện gì đó đã xảy ra. Tôi bị mất trí nhớ nặng hay sao ấy, nhưng không giống kiểu mất trí nhớ của nhân vật chính trong game JRPG. Tôi chỉ mất ký ức liên quan đến No Sleep, hồ sơ vụ án, Reddit nói chung, và bất kỳ sự kiện nào khiến tôi quên đi ngay từ đầu. Chà, hôm nay tôi mở máy tính ra và thấy cái hồ sơ vụ án.
này trong một tài liệu Word trên màn hình và tôi đọc qua nó. Nó gợi lên một số ký ức nhưng không hoàn toàn. Giống như tôi nhớ rằng mình đã quên điều gì đó. Vì vậy, tôi ngồi đó trong vài giờ và sau đó tôi nhìn vào tiêu đề kỳ lạ. Chắc chắn là người đàn ông sấm sét, viết hoa sen vào cụm từ, tiếng vọng từ một chiều không gian khác. Nhìn thấy cái tên người đàn ông sấm sét này đã làm gợi lại cho tôi một số ký ức nữa và tôi vào Reddit để xem mình có tài khoản trong này không. Lúc đó, tôi thậm chí không nhớ rằng mình có tài khoản nên tôi xem lại các bài đăng mà tôi đã viết và đọc hết các hồ sơ vụ án. Mất một chút thời gian nhưng cuối cùng tôi cũng sâu chuỗi lại được ký ức của mình. Sau đó, tôi đã kiểm tra máy tính xách tay mà tôi đang lưu trữ hồ sơ vụ án và nó không còn gì cả. Tôi không định đăng gì cả và dự định sẽ bỏ qua mọi chuyện. Ý tôi là sẽ vô nghĩa nếu đăng lên đây rằng tôi đã bị tấn công và làm mất các hồ sơ vụ án. Các bạn có thể quên tôi đi và tôi sẽ được an toàn. Chà, tôi đã ra ngoài để mua đồ tạp hóa và khi tôi về nhà, có một cái USB được cắm vào máy tính của tôi với cửa sổ lưu trữ đang mở. Vì vậy, giờ tôi ở đây. Ít nhất tôi sẽ tiếp tục đăng lên những hồ sơ vụ án tiếp theo và đồng thời tôi cũng đang tìm cách để giải quyết. Xin lỗi vì bất kỳ sự lo lắng hoặc tức giận nào mà tôi có thể đã gây ra. Tôi chắc chắn không bao giờ cố ý. Giữ an toàn nhé. No sleep. Peace out. À và còn một ghi chú bổ sung. Nghĩ kỹ lại, thực ra tôi còn không chắc liệu no sleep có phải là toàn bộ những gì tôi đã quên hay không. Tôi không nhớ rằng mình đã quên bất kỳ điều gì khác. Nhưng dù sao thì làm sao tôi có thể thực sự biết được chứ? Một lưu ý nữa là Ti là thằng nào thế? Và tại sao hắn lại nói chuyện với tôi qua những cái hồ sơ kỳ lạ này? Hoặc ít nhất là tôi cho rằng là hắn đang nói chuyện với tôi.